you are able to stand, please stand. Rồi sợ to đó, họ này ba sợ. bé bí bé học học ngàm tại xin nó bé bé chạy thiêm đây nè để cái gì nó trả tôi chống cơn luôn nè. I know, buddy. You want to go stand? You can stand between them over there. They're right here. Left, 1, 2, 3, left, left, right, left, left, left. One time, push, left, left, out. Right, peace. Prepare to post collar. Post. For the national anthem, please welcome Miss Yayuli. Present, up. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we held at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight of the ramparts we held were so gallantly gleaming, and the rockets sprangling, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave for the land of the free and the home of the brave? Tôi chỉ thấy chồng em lời sâu chuyện đang lia té nước mốt bé ý hãy nàng ý cho chuyện đợi trong sau lỡ cắn thử thời chia chê bé hãy mong tàu mua cho chuyện đợi sâu chị trao đèn đến nhu lụy hãy nàng chạy luôn mua cho chuyện đợi sau trao đèn đau đèn đợi thảo đốt khóa đánh gì nên chỉ cho cái giờ nhỉ mua cái dòng trái dòng thì mong kia tao mua để đợi nhu cho nó chở cho xìa ít tiền thao mù ít tiền xin cho lúa mua đợi sầu tăng mong tu chế bé kia lì mua bé tè tu chỉ qua lù hái bé thìa ít chăng thầu ít chăng ít tiền thầu ít tiền trong
南梦，铁早自己老难，叫南梦通爹背，要背不可走，起落又背西背黑梦，又有中了就天气比较莫来，叫南梦，铁里我到了顶，背梦里走到得要到高到高，铁我难叫有少，背梦是通路有难人，阿弟哎是南梦里背要梦里背要梦。Chúng tôi có mong những tua đến này sáu cái bên này bao đến những thứ thế. So the first group will be the board director at the Hmong Association of Sheboygan. So if you are present, please stand. Next will be state official. So any state official, if you're here today, please stand. Mayor Ryan Sorensen. Giờ phép từ chữ rõ nhau nữa. The Sheboygan Common Council. So if you are present, please stand or wave your hand. Zimu Dr. Tim Einstein from Michigan. Chỉ ta đến đây bé cho nó chú mong cho một công môn bé cho nó chú nên tôi nó chạy của bao này cho nó cái giờ này sợ thế này họ sợ có bé họ bao thế này nó từ thế. Dì mù giờ bé cho cầu gì họ panel nó nào là chạy chỉ nên chỉ lo là nên cho trên là chạy nên tụi chi. So the 18 panel honorees and or your family please stand. Bé một cầu gì ba để nó cũng bao tiền trong họ nó sẽ được sợ nó cho nó tốt chạy nên chỉ là tiền nên bao nhiêu tụi chi. So next would be a welcome remark by the Hmong Association President, Mr. Muava. Yeah. So our next remark will be from by our Hmong Association President Muava. Yeah. Okay, I'm going to speak in Hmong first, and then I'll go in English. So, Yong Xie, you know, mua ni chỉ năng cho trong tua cộng với lúc rồi Sheboygan Lao Hmong Veterans Memorial Celebration. Tôi thấy chăm mấy cái nó chơi nó lấy cho chơi tao bây tôi phụ thế nên chọn nó bây giờ tôi thọ để tôi thấy bây giờ tới chờ hiện tại bây giờ mong nó chơi bây giờ Yong Xie thì bây giờ tôi nhỏ thì tôi yêu lúc tới chờ nó bây giờ chọn nó đi là就政治thì vì điểm mua ni bây giờ mua cho cái cần tờ cho cái ô lan lụa cho cái mua này là từ Hải Nam là bây giờ mong cái sao cho tôi đi cho cầu gì lúc chỉ năng to đấy to lúc nào đi to mong đi nhỉ đi cho nó chỉ lúc bây giờ thì bây giờ là gì nó thì anh cho mua trong xe tiền đi tận trong cho lúc chân gì đi chứ lúc nào đi cho mua xe to vấn đề của hải cơ nó chơi của sao phải họ lựa tôi bây giờ tu lụa để chạy lụa thì bây giờ các tàu lọ cẩu tôi chả bây giờ mong tôi nhau lúc tới chờ mà mình đi nó ni bỏ tiền bây giờ tu trò nó cho tại nã khuyên giải nó cho tại lụa thế rong nó mua chỉ mong tàu lợ ni các tàu rong cẩu đã các tàu thì cho ni tôi ni nó đó ni cẩu được bây giờ mong lúc history nó cho ni đã các bao là lúc bây giờ mong của Hà Nội nó bây giờ mong okay. Okay, well, good afternoon. I want to welcome everyone to Sheboygan's 2023 Lao, Hmong, and American Veterans 17th Annual Memorial Celebration. It has been 3 years since we last held this event here to honor our fallen heroes who died serving with or in the United States military. More specifically, those who fought with the United States during the Vietnam War. Without their sacrifice and perseverance, we, the Hmong people, would not be where we are today. In my personal opinion, I consider them to be the greatest generation in our Hmong history. Our parents, our grandparents, our great-grandparents joined forces with the United States, not knowing
what actions, not knowing what the outcome would be. The results of their actions led the Hmong people to come to America to have the opportunity for a better future. We are all examples of that better future. We have so many opportunities that they did not have, such as pursuing higher education, having a job, owning a home, being a professional athlete, serving as a civil servant, and owning a business, and honestly, anything that we want to be. Today is truly a special day for us to dedicate and honor them. Today, we have 18 families here to honor their loved one by adding 18 new panels to this memorial. Thank you, families, for allowing us to be part of your remembrance. The engraved panels will be part of the memorial to commemorate their service and forever be part of our history. Before I finish, I know that Memorial Day is a day to honor our fallen heroes. But I also want to recognize all of our men and women who have served in our military. If I call you, may you please stand up or raise your hand. Anyone who has served 20 plus years in the U.S. military. I know there's quite a few of them here. Anyone who has served or is currently serving, can you please also stand up? We want to thank you for your service. And we want to thank you. I want to thank you, and let's have a great celebration today. Thank you, everyone. If you're happy to be here, let's give a cry loud enough. Yani Rosieto Kanana Chetacha de Kuna Dasha. Tôi cần đó sao thế? bé cứยัง 我哋用些别的，你把你有你几年在你拉来一个拿人间中你呢？你知道係你做你你裝中你別的你呀你裝茶，mà nó nói用些你是嚟多看咯，กู當合作。也ตัวเท่าชื่นจง Ryan Sorensen อีจงน่ะจุดที่เนี่ยตัวเซ็ง Wisconsin เดินดงชิบวาเย็นน่ะกูตาหัดซาตัวยังนกกูปลา Steve Scofield โอ้ยตัวยังให้ลูกตัวเป็นนู่นน่ะเที่ยกูตาหัดจอชื่อเซ็งชาปเลยจะกูตัวจอจะน่ะชื่อจะเป็นเซ็งจะซีฟูจะเขียนดาวจะเรียจะรอจะแสงที่ชี Mayor Ryan Sorensen, Sheboygan City Council men and women, Wisconsin State Senators and Representatives, Major Steve Schofield, U.S., and SGU veterans, families, and friends. Sẽ kiện là bế ba sẽ sửa hậu lử trong lúc vào lòng dễ nó cũng mua cái dòng xe tạo giải này sẽ được nó là tí sĩ tàu bế xong thâu là nó bây giờ tàu ở cái cho nên cho mình tôi mình nhỏ ở đây tôi hở thì tôi cho nên chỉ rồi nên chỉ lo nên chỉ giờ rồi nên cho tôi vì giờ tôi cam mua bây giờ chỉ tàu ở chỉ bây giờ xã ở bây giờ toàn trong sản nó nọ mà bây giờ xe tiền nó nọ nên tôi còn nói giờ nên tôi hở nên chỉ rồi nên tôi nên thấy nên gì ở đó tôi cho cho xin cho bọn cho ý sao rồi sai chỗ chi. On behalf of the committee, it is my highest privilege to welcome you all to this dedication day. It has been 3 years that we have not been able to celebrate the meaningful purpose of our duties as families, veterans, descendants of the Lao Hmong, and American veterans who have served and died for the U.S. Secret War in Laos from 1961 to 1975 and beyond that. Cô tế chỉ tao mỗi tụi tụt cho rèn bò nó ở đây bỏ nó nọ giờ hết tiệt của tao mỗi tụi tụt cho mà đây rồi của em mấy lúc nhiều bề nhớ tới nhiều khả năng cho này bỏ ta sẽ mà chuyển tu tao bố tao có món đồ của cả nữ chia cả của giá tao cái nào của tao làm chế kế hở bây giờ có tụt cho khả năng vậy sao món đồ cần còn có trình chế chập là nó là này tua
tụ này thấy này rề này đó giờ tụ mua cái tư ly chỗ này giờ tụ ba cái này mua cái và mình cái này trên này tàu mua cái xe là giá tận đây. I consider myself as a lucky one that I was not drafted to serve during the Secret War. If I was drafted, I could have been somewhere here in one of these panels. I understand now the reason why I was spared to go to school, to be the best I can be, because God has a purpose for me. For all of us who are here today, we all share the same purpose, to remember and to honor these veterans who died for our freedom. Freedom is not free. It takes someone's life to give freedom to others. Sự kiện là biết bác sĩ chùa hậu lử cũng mua lúa cho này cầu gì lên này tao cho đốt cho họ nó giờ ít khai chi phí rong ở này cho này chỉ là này tụi này thấy này gì là này chỉ lo chính giờ là này tụi tu là này tụi chỉ kia này ở đây nó mà giờ rong cơ lời giờ vì thì cho nên cho tiền gì rong đi này mà mua trời cần cầu chỉ muốn nên cho này tụi sáng tụi rể nữa này kia lý thế linh cho tàu sư khả năng giờ ít khỏi cho rong hơi tiền người muốn người ta xe một bao sau khi tư lý tụi này tôi nhớ đầu tới cho America cú sáu ở cho rồi cho tôi cho America SGU ở đó là mua xe công tệ là đặc biệt ở cho họ rồi nó chỉ có thể sống ở xe tàu lò. On behalf of our committee, I just want to express my sincere thank you to all the 18 families who are with us today to celebrate their husbands, fathers, uncles, or brothers. You are doing the right things to value and to honor the sacrifice of your loved ones who served or who have died for your well-being, your freedom in America. I also like to say thank you to all members of the U.S. SGU veterans who continue to serve on the committee and those who have dedicated to care for the memorial years after years since 2006. Cũng một lúa cho chẳng phứ thiết cho phải sành nhớ cho luôn đông sĩ bò già nó và lỡ tàu mua thả nó nhớ cho họ lưu văn nó cho bé chỉ trả lưu văn lòng dễ nó cả tàu kia cho mình nhỏ tàu cá hay tiền do vì lý trả là tiền rồi tôi thấy chuyện nó cho cái plot cái tua giá thầu là chỉ ấy phải rộng của cô cho rồi cho cô tu cho tôi sĩ cộng tây ba và họ lử cho lúa thế cho bọn nè cô tu ở sau đó tôi sĩ ba và họ lử nó mà cái tao cá bé và cho cá kia là ta là cô ta cho nên số tuần đã bé nhá nó số và cái nó cho cho nên tuần này sáng nay rồi tuần nàyเขาเชิญน้องมาเนี่ยย้อนด่าลุจีเนี่ยปอลุจีจากพงย้อนด่าฝาเป็นน้องมาตาเลยถ้าเจอเนี่ยมูชัวลุด่าเราแต่ในก็ยิงย้อนต่อชาด่าเราย้อนเราสักเกณฑ์ในก็เป้ยแต่ในจีป้องกันในเจริญนูเป้ตัวเนี่ยเนาะเที่ยวกูทว่าชอบรู้จักเนี่ยจีตอนบ้านร้องหมอตัวเราเป็นบ้านนู้นเนาะย้อนเราเขาเป็นเองต้องเดินไปเป็นป้อแต่ยิงมั่วสารปล้อชีปวดเล่งแต่เรายิงมั่วลีนั่นเต็มนู้นเนาะไม่ร้องเสียกันเก่านั่นมั้งThank you to the city and the people of Sheboygan for donating this beautiful land and this park so we can build something educational about the atrocity of war and the loss of life so the next generations of young people may not see again. Thank you to all the SGU veterans, the volunteers, the youth, the ladies who are working so hard to make this day happen. After the celebration activities today, I invite all of you to share our home American foods at the nearby tent here. And also, I would like to invite you to visit the T-28 airplane at the Sheboygan County Airport on Highway 23. Finally, around noon today, Paul Walton and his friend will fly over the memorial here to honor the SGU T-28 pilots whose names are here in this monument. And towards the end of the ceremony, we will have a release of the famous pigeons by the Sheboygan Pigeon Flying Club. 他可能是对我给了人路那天被容些的被到在那多的好弄是不见，一切还是过的是不见，只么能包的是，但是呢包通干多了，我找到在那多的是那么。Have a nice dedication and thank you for coming today. Sheboygan is well known throughout the world now. Thank you.
First of all, I just want to recognize the remarkable sacrifices that the Hmong veterans have gave to our great nation. And I stand before you humbled and honored to express our deepest gratitude for these extraordinary individuals who have made their immense contributions to our community and nation in the defense of our shared values. 我受着内错度多种路呢，边角做梦叫古都做，了做给巴贝路得求，古手考那开天开被做给我种到了错度到巴贝路热路热，天老地台被做好给谁贡献做呀，被保证将。 The Hmong people have an incredible legacy of bravery and resilience, and their unwavering commitment to freedom and justice is truly awe-inspiring. Today, we gather to remember the sacrifices made by our great veterans and those who have lost their lives. It is through their selfishness and unwavering resolve that we enjoy the liberties that we here hold dear today. จะให้หนึ่งห้องมั่วลูเชียตาเขาเทียเชียมั่วรอหังแล้วจวนเทียจะเอาเกยยูพังเทียจะเกยยันยังนู่นน่ะเป็นตัวชีโชจะจะเป็นจอผู้ตุจอแล้วรู้เจียนชีอย่าวิแล้วลูเชียดาวเทียเกยดาวเป็นที่ลีดาวใจจะเกยยูพังลีนู่นน่ะ These courageous men and women who left their homes and loved ones and answered the call of duty in the face of immense challenges. They displayed unwavering loyalty and spirit. Their service transcends borders and symbolizes the unbreakable bond for all who stand for justice and defend the principles of liberty. 早半年贴只能投资贴户舍得么，路些到口，我一些么老挖这贴叫老兄弟做这，可能贴到海底老是贡献行，贴老做不搞老么样式。 แล้วเกชิป้าหมู่ได้หังอย่าลีจิบุก่อตูต่อแล้วชัวตูว่าต่อสอนเดต่อเจ้าเกยย่างจังเทียที่ไทยเจ้าเกยยืพัง Our debt to the Hmong veterans is immeasurable. They have confronted unimaginable hardships, risked their lives to safeguard the values that we cherish. Their contributions have not only shaped our nation, and their legacies will always be remembered in an integral part of our community's history. ไปขอนุ่งดีต่อไปมองกุตุต่อล่อหังแล้วจีเกจ่อเนี่ยแล้วมัวจ่อเชียมุติไทยดาวอยากว่าไปปอดจังจังแล้วจ่อเกป้าเตาหล่อจีไปลูเตเฉาไปย้อนจงแล้วลูเชียนจียอดจ่อเขาไปลูกังกือ It is our solemn duty to ensure that their sacrifices will never be forgotten. By honoring their memory, we commit ourselves to upholding the ideas that they fought for and nurturing a community that embraces their inclusion and equity. Let us strive to create a society where the legacy of Hmong veterans lives on, inspiring future generations to champion justice and safeguard the freedoms that we hold dear. ไปลู่ลัวเฮาลือมาย่อจูจีปูก่อแล้วลู่เจียนจีล้อมูถกเป็นยอดเจ้าแล้วไปเที่ยวลีป้าเชิงกาอย่าเลยสาโตลีดูเตาอีลู่ใจรอใจต่อเตาอย่าให้นั่งใจเก๋ชิโตรงเที่ยใจเก๋กงเพ่งอย่าไปชิรอเที่ยอีขอเธอก็ไปจองห้องกูดูจอลู่เจียนจีย่อมูก็ดูเตาอีเตียเท่าอีเตียหลอนเที่ยเก๋จังเที่ยเก๋ไทยเก๋ยูพังเก๋ตีไทยเก๋ตีไทยเที่ยตีไทยเก๋ยูพัง To the families of loved ones of our Hmong veterans and those that have lost their lives, I extend my deepest gratitude for sharing your veterans with us. Your unwavering support and sacrifices have played another immeasurable role in their journey, and we recognize their strength it takes to stand and serve. We are forever grateful for your contributions to our community, and that is why it is so important to recognize their service here today. 到这能贴着娘的兄弟好被毛骨堵着，我到时候贴着那堵能到被那着给吧，抽个贴给着你鸟一颗把楼到着给老着到那路呢，被把那路去起，鸟着好被路这路着被我舍得
bé wa sở đầu châu chỉ cho ta. As we remember, let us also celebrate the lives of these extraordinary individuals, and let us share their stories and let their voices resonate, and their sacrifices be remembered for generations to come. Together, let us forge a community where all veterans are acknowledged and respected for their service. Bé rong xia thiên cho cho lỡ lu năng bé yo chủ mua lỡ lu năng cho là thua châu sở đầu thiên thiên cho lỡ lu thiên gì bé wa cái chỉ lu dê lu giò cỏ lăng bao theo hử tan thọ cho cô tu cho lỡ cho cái ba. May the courage and dedication of our Hmong veterans and those lives lost never fade from our memory. May their remarkable legacy inspire us to strive for an even better future, one that upholds their values that they've fought so bravely to defend. Thank you once again for being here today, and happy Memorial Day. Cỏ bém hô cô tu cho diện chỉ bút lo mù lì cỏ lỡ lu năng lu măng mỏ lò tu bê theo kế và măng ya tòn đây nó họ chẳng chăng chấp cha giờ sở đầu mua yêu tù khen một tí thái lu tế chờ và cho này sở đầu tua đồ nu nó. And I'm going to go off script here because that's what I do. I also would like to call Avu up again and the memorial committee members and present to you a certificate of appreciation for the years of valued service and sacrifices to the Hmong veterans and the Hmong service members who've lost their lives. And it is truly an honor to recognize and dignify everyone's service in the Hmong community right here in Sheboygan. A 3-year absence to commemorate those who served and those who died in the secret war in Laos. Today, we will dedicate 18 new panels and honor those veterans of the secret war. I am very pleased to be here as some of my very good friends are being recognized with these new panels. Nhớ rằng sẽ đợi tuần là nó từ giờ bé sống thâu lò bé chỉ tao và các kiện cho cô tu trò và tao tua cho rèn bò nhớ đâu là chỗ tế nó bé mua cầu gì đại là dễ thế và bé giờ hỏi bé cho lỡ cú trong xe cơ thì tao tuần để nó mua tụ bỏ cú bao cú giấy cho phong gì rong tao đó của nhau. This memorial lists the names of those who died and also those who served in the secret war. There are other such memorials, but this memorial is unique in that it recognizes all ranks of soldiers and also tells the story of the secret war. Lúc bà lòng dễ nó rèn tráng tàu sau chẳng bị cho tan ra cho nên lỡ tí xì thiết rồi cho tàu cho rèn bò môn tàu lúc lòng dễ tá xì chúng một tí lúc nào sơ thiết lì hỏi tan ra cho tu cho chỉ chạy tàu lúc nó cuốn tàu là nó cuốn trời thiết chỉnh phía cho phao cho nhớ tàu rèn bò tí xì cho sẽ được tàu bao. For those not familiar with the secret war, I would like to provide a brief overview. In the 1950s, the North Vietnamese Army, NVA, began encroaching on the traditional mountain homelands of the Hmong. Many were conscripted into forced labor. The fiercely independent Hmong fought back, but were no match for the well-armed and well-organized NVA. Chỉ cho và chỉ bảo cho rèn bò nó chỉ xong chỉ cho bộ chỉ cho là nhớ là cầu tê cho tu trò tao bị tu danh tu mong nhớ tao trong hậu bề nhớ đồ là chuột tê tao xiên tao bỏ lên tao trâu chỉ cho yêu ok cho mong và mua xe tới thì lịch sử là tí thái ta chỉ là và chỉ tao đã chỉ và nhớ là cầu thế cho tu trò vì tiền lấy giấy cho nên tao cởi thế tao cho để lò lời. There is a widely held belief that the U.S. government somehow coerced the Hmong into fighting the NVA. But in 1960, it was the Hmong leadership who had asked the U.S. Embassy in Laos for weapons so that they could defend themselves against the NVA invaders. Ít giờ cũng sai thì do chính phủ America tuân chỉ mong
sở tờ trả nhá là cầu tê nó ta sĩ chỉ do linh đỡ sáng sĩ cho bộ trò chào dòng mong cho thơ cho tôi thọ America tôi tỉa lý nhớ đó là chỗ tê ba triệu phỏ trong mong tí thái nhá là cầu tê linh đỡ nu cú chi biểu lệ thiê cho thái là thế lý tàu tôi ba cho mong và cho trò nhớ đó là chỗ tê. It was then that Colonel Bill Lair and the Thai Police Aerial Resupply Unit, Peru, and the U.S. Army Special Forces began training and supplying weapons so that the Hmong and other hill tribes could better defend themselves. Thằng nó cứ chỉ biết là tôi khi chăm hông thì tôi ba mong và cho chúng muốn tàu họ tàu hãy nên nhớ đó là chỗ tế sĩ ba thì lý tí thái tôi cho dân chúa đó. More than 35,000 Hmong and other hill tribesmen were killed, and many thousands were wounded in that 15-year war, a very large percentage of the total population of Laos. Cho chi xía tụ tụ trò mong thiên lì cho nên phải chơi tàu tua tí xí lờ thiên chẳng mua tàu cho xía tụ trò bó và cho trò rải bó nó tàu cầu chí sống thọ lò tàu phản bó cần cầu giờ cho nên phải sẵn nhất đó lúc tế chờ. Long before this memorial was dedicated in 2005, I first broached the idea of a memorial to a group of Hmong Special Guerrilla Unit SGU veterans. Và để lúc vào lòng dễ là yếu tía cho sống ở thiết trào cú tông trò ít cho cú tu trò mong thả bé hay do yếu chỉ trà ít sát phán trà dễ cho nên cho cú tu trò nó. We talked of building a memorial similar to the Vietnam Veterans Memorial in Washington, D.C., that would list the names of those who died in the secret war. No records were kept in Laos, and the only way we could gather the names was through appeals to the surviving relatives and veterans. Bé hay do thì bé sát trái sa pan trà rê rồi đại nhất một thì Washington DC cả tông khởi cho cô tôi cho và tôi trong lo cho rèn bò cho bé thằng đấy nhưng chỉ mua ít khó chơi từ yuan chia tàu sở đời cho bé rồi giờ chỉnh nhon để cho nên và chỉnh chia là giờ lấy chế nên chỉnh khởi tàu chia chế tí gì. When the Sheboygan City Council was asked to provide a small piece of land for the Hmong Memorial, they denied our request, stating a war memorial to a small minority group was inappropriate. We established a memorial committee, revised our proposal, stating that all groups who fought in the secret war would be honored and no public funds would be requested. Thọ bé thọ cho nó chỉ nhớ trong hôm đông Sheboygan giờ nó cả lấy bụi cả chơi cả ăn rồi bé uo lấy chỉ bỏ rong lấy xả tiền mấy cả ăn ba rồi ít ban nên bây giờ lên mà yếu chỉ nhỏ bé thấy li tàu trả ít ban nên lo sang chùa bé cho chữ gì bé yếu đầu tan thọ cho cô tu thọ rồi bỏ tôi rồi là chỗ tây tôi bé yếu chỉ thọ bé sành cho nhiều là một chỉ có chơi nó là tiếc cả. The Lao Hmong and American Veterans Memorial was then approved for this beautiful spot along the lake. It was built with hundreds of donations, maybe thousands. The above is a short version of what was a multi-year, often frustrating process that involved tremendous work by the Memorial Committee. Nó cho nó chữ thì li tao bỏ rong cho lúc vào lòng dễ nó nhớ đầu thà trả để nó nhớ riêng đời thủ đề bây giờ sinh nhật linh đời ít bỏ đời xe linh đời cho nó ở đâu cả sĩ ba ở đâu lúc vào lòng dễ là sư để nó mà thứ biết chỉ cho hậu lử thiết cho sĩ hợp và bây xây sửa lúc vào lòng dễ tàu sĩ rồi ở cho ta linh nó. I'm speaking here today because for almost 6 years, I saw firsthand the horrific casualties of the secret war. I was a Special Forces Green Beret medic in Vietnam before I came to Laos in September 1969. Nó cuối dòng xe thì bỏ dòng tôi hay lô đồ này vì thì tàu xong cầu của tàu bỏ kiên đã có mua thì do cái chỉ cho lo để phô cho rèn bọn phê bổ lý trả thằng đó của ấy tụi cho chữ xanh xây sửa cho chua chở thiết khó mò trâu triệt bỏ nhá là thế vấn đề của là cho là chùa thế xong ít cho bỏ cho chùa.
Until May 1975, I was the only United States Agency for International Development, USAID medic, working in the remote villages and military outposts of Military Region 2. For the first 6 months, I lived in Samtong. And when Samtong fell to the communists in March 1970, the USAID operation moved to Ban Son, Laos, where I was based until the end of May 1975. là sau đó sau khi cho bộ xa châu trí của giờ chính phủ America ấy tôi sẽ sửa thiết tôi cho chua con này mà sa một đôi cho rong mong thiết cho tôi cho ở là xin đầu xin tôi bắt đầu trả cho nhớ rồi ta trả cổ tên rồi bây hùa phát sòng rồi giờ ta trả ó của nhớ sản phẩm tàu trâu lưu lịch sử tất cả để chế thầu cho còn trả tôi luôn trong sản phẩm lúc bé thì tôi sẽ cho xa chào bé thì tao là mua bé khó chờ nữa chỉ là mình nhớ rồi lúc rõ bán son rồi lúc chỉ hỏi nữa là một sao rồi kia lúc chỉ thì tôi sẽ cho xa chào chỉ. On a daily basis, I would visit several remote mountaintop villages in the military outposts, accessible only by air. I would bring in medical supplies, give the mostly Hmong and Lao Tong Khmer medics on-the-job training, evaluate patients, and evacuate those who needed hospital care. Suốt suốt nu, cô gia đã lo một xuồng tàu lúa sò, nhớ tàu trong họ bề, một xuồng cho chơi tốt trò rõ, cô gà chua một trò lỡ, một ba lỡ, phần tàu giờ mất trò cho, mong thiết cho khăm mũ ở lỡ tàu, cởi kho mò, ba rê trọng thiết, ba cho tốt trò mò. Một xuồng sẽ lên từ trò mò lo, giờ cho một kho mò trong đàn trong lo là, giờ chỉ nhờ cho một. The casualties were not only the dead and wounded soldiers, but also the dead and wounded women and children. Thousands also died of diseases while fleeing before the NVA. They became refugees over and over again. The infant mortality rate, those babies who died before their second birthday, reached 70%. Cho tôi trong chỉ cho tôi trò sư, sẽ mua cho bọn niệm mình nhiều dòng đau cơ. Đau xe lên tôi vì cho cá mò thở lấy khía cho út cho nó, cỡ lấy gì để nhá là sạch tệ.แล้ววันนึงท่อหน้าตาโมลีจอตาจ้องเขาไปจะมีอยู่ว่าที่จิตาโมลีอ้อชงเดอแล้วที่ตัวเลยยังโมลีชาเจ้าฝั่งปัวลีเดอ So many military-aged men were killed in the war that boys of 12 and younger were either conscripted or volunteered, given minimal training and put on the front lines, fighting hardened NVA troops. Cho tôi cho mua nuôi nhung lầu trâu tua trong lời linh tờ theo lý mua cho mình nhiều tu có xong lời giá số mua cứ chia phò và cho chỉ tao tại kế cờ xin tàu sĩ tua cờ lời một thái cho nhá la và chẳng tu cho mua chia phò sĩ chua để nó có ý đầy chúa của ông mua trò này say của dân sống sĩ chụp phò trò chỗ chua giờ nhiệt thông lâu để nó đầy chúa thọ. Here's a photo of one of those boy soldiers. I took this photo in Samtong in 1969. Nia Tong Lower survived and is here with us today. When Laos fell to the communists, I was devastated that we were leaving my friends and co-workers. The U.S. government left them to the communist genocide. I was and still am ashamed of my government for abandoning our allies. The Hmong were especially targeted because they had effectively fought the NVA for many years. They were hunted and killed by the thousands. Chính phủ America cho lời chê cho cộng trà chỉ rõ tua bà chê nên hôm nào của chính gia mua cho của cho nó chứ tế chờ tàu cho lời chê cho mong giờ cho trâu chỉ rõ lo chạp lời vì lời giờ cho ba bê tí thái nhá là cổ tế đầu lối xong thầu lò lời giờ cho trâu chậu kia là trong hà hạ thía trâu tua tuần tàu xe lệnh.
Many others died in the jungle while they were fleeing to Thailand. More were drowned when they crossed the treacherous Mekong River. After months, even years in squalid Thai refugee camps, the Hmong and Lao who had worked for the U.S. government were allowed to immigrate to the USA. Then again, the U.S. government failed the refugees by haphazard resettlement programs. They were farmed out to non-governmental organizations, NGOs. 每次ตัวตรงตัวหาเถาเขียดหมูตัวไทยเตจังมั่วจะป้องได้ตัวเถาเลยเขียลาตัวได้น้ำของเถาตัวจอไทยเตตัวย่อเขาใจยังท่านามั่วจะมองเที่ยวหล่อจัวว่าตัวว่าเขาหรือป้าจังฝืออเมริกากูเต่าใจเลยตัวที่เขียนนอเลยจังฝืออเมริกาจังเกียเลยตัวว่านั่งท่านาย่อว่าเรียกว่าเตเตลีลูกของเขาไปแสง Some NGOs were better than others. The Hmong who were settled in Sheboygan were among the very lucky ones. Today, only one generation after immigrating to the USA, more than 1,300 Hmong have advanced degrees, with many lawyers and medical doctors within their ranks. Several Hmong have also been elected to local, state, and federal offices. Mỗi cho con họ cô giờ rong đua lì cho mong ở tôi nhớ cho họ sẽ bồi cái nó này giờ ý cho mong cơ nó bé bà tia ý tiện thằng mù sư sẽ được khía tôi cho tới chờ America nó mua cha lên tới ý xe bé bộ tu mong tao cần tới tia thành xe tao qua cứ chạy đi cho tao qua cứ không mò là doctor chẳng mua châu lên và mua bánh sử một sĩ tử và nó chữ sáng thiên nó chữ thông tới chờ. If there is a bit of a happy ending to the tragic war in Laos, it is that the Hmong and the Lao are thriving in America. I knew the Hmong to be independent, hardworking, trustworthy, and loyal. So I should have known they would do well in the USA. Khóว่าไปปอเตาเตียcho rèn bò nhớ là cho tê nó và choไปrong xe là do vì nên cho mong thia cho là cho cái mua bánh sử nên cho mong giờ cho nên nhẹ cái tư ly nên qua cho xe thêm lòng lù của bao tiền này có vào tàu xoay nhà nhớ là tới chờ America nó của yêu chủ bao tiền đầu vấn đề. In the mountains of China, Vietnam, Thailand, and Laos, the Hmong were historically an isolated and ostracized minority. They did not have a country until they came to the USA. America is the home of the Hmong, and they are a credit to this country. I'm extremely proud of their successes. Thank you. Nhớ tôi cho ta trong họ bề bộ bề ta xia tuổi cho tê nhớ là tê thay tê theo là cho tê nên giờ chỉ cho nên bơi chờ nhớ từ chúa nên chỉ mua tê mua chờ rồi nó nên tôi sau đó tê chờ America giờ nên lúc tê chờ thiên này giờ ý lúc bỏ hậu tôi lúc tê chờ anh nó của dòng xia chắp là tao bỏ này cho cái mua bánh sử của này sẽ được cho. Thank you.